Có một nghịch lý khá lạ trên chính hành tinh của chúng ta. Con người đã chế tạo những kính thiên văn có thể quan sát ánh sáng phát ra từ những thiên hà cách xa hàng tỷ năm ánh sáng. Chúng ta có thể đo thành phần khí quyển của những hành tinh không thể đặt chân tới, theo dõi các vụ nổ sao ở những góc xa của vũ trụ và dựng bản đồ bề mặt sao Hỏa với độ chi tiết ngày càng cao. Nhưng ngay bên dưới những con tàu đang chạy qua đại dương mỗi ngày vẫn tồn tại những vùng đáy biển mà chưa một camera nào của con người từng nhìn thấy trực tiếp. Không phải vì chúng ta không biết chúng ở đó. Chúng ta biết đại dương có núi, thung lũng, đồng bằng, núi lửa và những rãnh sâu hơn bất kỳ vực nào trên đất liền. Chúng ta có bản đồ tổng quát của đáy biển. Chúng ta có sonar, vệ tinh, tàu nghiên cứu và robot có thể lặn xuống nơi con người không thể sống sót, nhưng biết hình dạng chung của một nơi không giống với việc đã nhìn thấy nó. Một dãy núi dưới biển có thể xuất hiện trên bản đồ như một đường gồ lên rất rõ, nhưng trên sườn của dãy núi ấy có gì? San hô nước sâu, những miệng phun khoáng chất, một loài chưa từng được mô tả. Hay chỉ là đá và trầm tích nằm im trong bóng tối? Ở phần lớn những nơi như vậy, chúng ta đơn giản chưa có đủ quan sát để trả lời. Nếu bạn thích những hành trình chậm rãi qua những câu hỏi như thế này, bạn có thể đăng ký kênh để chúng ta còn gặp lại nhau trong những đêm khác. Còn lúc này, hãy hình dung một con tàu nghiên cứu đang trôi trên mặt biển vào ban đêm. Phía trên là bầu trời đầy sao, phía dưới là vài km nước và một thế giới gần như hoàn toàn vô hình. Điều đầu tiên cần phân biệt là lập bản đồ và khám phá trực tiếp. Từ không gian, vệ tinh có thể giúp các nhà khoa học suy ra những cấu trúc lớn của đáy đại dương bằng cách đo những thay đổi rất nhỏ của trường hấp dẫn và độ cao mặt biển. Một ngọn núi khổng lồ dưới nước có thêm khối lượng ấy ảnh hưởng rất nhẹ đến nước phía trên. Từ những biến đổi tinh tế như vậy, chúng ta có thể ước tính hình dạng tổng quát của địa hình bên dưới. Phương pháp này cực kỳ hữu ích, nhưng nó giống như nhìn một dãy núi trên đất liền qua một lớp sương dày. Bạn có thể biết nơi nào cao, nơi nào thấp và nơi nào có một thung lũng lớn. Bạn chưa chắc nhìn thấy một hang động nhỏ trên sườn núi. Muốn có hình ảnh chi tiết hơn, tàu khảo sát thường sử dụng sonar đa tia. Hệ thống gửi các xung âm xuống đáy, đo thời gian âm thanh quay trở lại rồi dựng nên địa hình phía dưới. Một con tàu có thể từ từ đi qua một vùng biển và tạo ra những dải bản đồ có độ chi tiết cao, nhưng đại dương quá lớn. Việc khảo sát từng dải như vậy đòi hỏi thời gian, nhiên liệu, nhân lực và những chuyến đi kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng. Và đây là nơi một khoảng cách khác xuất hiện. Ngay cả khi sonar đã cho thấy một ngọn núi dưới nước, chúng ta vẫn có thể chưa từng nhìn thấy ngọn núi ấy bằng camera. Để làm điều đó, một phương tiện lặn hoặc robot điều khiển từ xa phải được đưa xuống. Nó mất hàng giờ để đi qua cột nước. Khi tới đáy, ánh đèn của nó chỉ chiếu sáng được một vùng rất nhỏ. Ngoài phạm vi ấy là bóng tối. Một robot có thể di chuyển vài km dọc theo đáy biển và ghi lại hàng giờ hình ảnh rất chi tiết. Nhưng nếu vùng đáy cần khảo sát rộng hàng nghìn km vuông, hành trình ấy vẫn chỉ giống một đường mảnh trên một tấm bản đồ khổng lồ. Đó là lý do cụm từ chưa khám phá cần được sử dụng cẩn thận. Nó không có nghĩa toàn bộ nơi đó là một khoảng trắng tuyệt đối. Một vùng biển có thể đã được vệ tinh đo, đã được sonar quét sơ bộ, đã có dữ liệu nhiệt độ, độ mặn và dòng chảy, nhưng chưa từng có phương tiện nào đi sát đáy và quan sát từng cấu trúc bằng mắt camera. Sự khác biệt nghe có vẻ nhỏ, thực ra nó rất quan trọng, bởi nhiều khám phá dưới đại dương chỉ xuất hiện khi camera đến đủ gần. Một ví dụ là các núi ngầm. Chúng là những ngọn núi hình thành dưới nước, thường có nguồn gốc núi lửa, nhưng không cao đủ để vượt khỏi mặt biển. Trên bản đồ tổng quát, một núi ngầm có thể chỉ là một khối nhô lên giữa vùng đáy tương đối phẳng. Nhưng khi robot tiến gần, sườn núi có thể biến thành một hệ sinh thái hoàn toàn khác. Dòng nước va vào địa hình rồi bị đẩy lên trên. Nước giàu dinh dưỡng có thể được vận chuyển qua khu vực. San hô nước sâu bám vào đá, bọt biển phát triển. Cá và động vật không xương sống tập trung quanh những nơi có dòng chảy thuận lợi. Một chi tiết địa chất vì thế, đồng thời có thể là một hòn đảo sinh học nằm giữa đại dương sâu. Và nếu chưa từng đưa camera xuống đó, chúng ta không thể biết chính xác hệ sinh thái ấy trông như thế nào. Nhưng trước khi tưởng tượng rằng mọi vùng tối trên bản đồ đều chứa một sinh vật chưa từng biết tới, cần có một sự điều chỉnh quan trọng. Đại dương bí ẩn không có nghĩa đại dương hoàn toàn không được hiểu. Các nhà khoa học không chỉ dựa vào camera, phao đo có thể theo dõi nhiệt độ và dòng nước, thiết bị tự hành có hoạch có thể di chuyển qua những vùng rộng lớn. Mẫu trầm tích cho biết lịch sử địa chất và hóa học. Hydrophone lắng nghe âm thanh, sonar phát hiện cấu trúc và vật thể,
vệ tinh theo dõi mặt biển trên quy mô toàn cầu. Mỗi phương pháp cho chúng ta một phần của bức tranh. Vì vậy, điều chưa biết thường tinh tế hơn câu nói, chúng ta chưa khám phá đại dương. Chúng ta biết một nơi tồn tại, biết tương đối nó sâu đến đâu, biết dòng nước đi qua đó như thế nào. Nhưng vẫn chưa biết tất cả những gì đang sống trên một vách đá cụ thể cách mặt biển 4 km. Và đôi khi chính một chuyến lặn duy nhất có thể thay đổi điều đó. Robot hạ dần xuống, màu xanh của mặt nước biến mất, rồi đến vùng chạng vạng, sau đó là bóng tối hoàn toàn. Khi phương tiện cuối cùng chạm tới đáy và bật đèn, những thứ chưa từng hiện ra trên bất kỳ bản đồ vệ tinh nào bắt đầu xuất hiện. Một cụm san hô, một con vật trong suốt, một dấu vết trên trầm tích, một khe nứt nhỏ trong đá, hay một cấu trúc địa chất mà sonar trước đó chỉ thể hiện bằng vài điểm dữ liệu mờ nhạt. Và bên ngoài vòng sáng ấy, đáy biển vẫn tiếp tục kéo dài, không phải vài mét, mà hàng trăm, hàng nghìn km. Có lẽ bí ẩn đầu tiên của đại dương vì thế không phải một sinh vật hay một âm thanh, nó là quy mô. Chúng ta sống trên một hành tinh mà phần lớn bề mặt bị phủ bởi nước, nhưng những gì mắt người hoặc camera trực tiếp nhìn thấy ở đáy biển vẫn chỉ là những lát cắt rất nhỏ. Và càng đi xuống sâu hơn, khoảng cách giữa những gì chúng ta có thể đo được và những gì chúng ta có thể trực tiếp quan sát càng trở nên lớn. Ở một độ sâu nhất định, ánh sáng cuối cùng từ mặt trời cũng biến mất. Từ đó trở xuống, mọi thứ tồn tại trong một đêm không có bình minh. Càng rời xa mặt biển, đại dương càng thay đổi theo một cách mà chúng ta khó cảm nhận nếu chỉ nhìn từ trên cao. Ở vài chục mét đầu tiên, ánh sáng vẫn còn đủ mạnh để nước có màu xanh quen thuộc. Sinh vật phù du quang hợp, cá săn mồi bằng mắt, những rạn san hô ở vùng nông vẫn nhận được năng lượng trực tiếp từ mặt trời, nhưng ánh sáng không đi xuống mãi, nước hấp thụ từng bước sóng khác nhau, màu đỏ biến mất trước. Rồi cam, vàng và những màu khác dần yếu đi. Xuống sâu hơn, chỉ còn lại những tông xanh lạnh lẽo. Khoảng vài trăm mét dưới mặt biển, thế giới bắt đầu bước vào vùng chạng vạng. Ở đây, ngày và đêm vẫn còn để lại dấu vết, nhưng ánh sáng đã quá yếu để quang hợp diễn ra hiệu quả. Nhiều sinh vật sống trong vùng này đã phát triển đôi mắt rất nhạy. Một số có cơ thể bạc để phản chiếu ánh sáng yếu ớt xung quanh. Một số khác chọn một chiến lược hoàn toàn khác. Chúng tự tạo ra ánh sáng. Phát quang sinh học xuất hiện ở rất nhiều nhóm sinh vật biển sâu. Từ cá nhỏ, mực, sứa đến các sinh vật dạng thạch, ánh sáng có thể được dùng để thu hút con mồi, tìm bạn tình, giao tiếp hoặc làm kẻ săn mồi mất phương hướng. Trong bóng tối của đại dương, ánh sáng không chỉ giúp nhìn thấy, đôi khi nó giúp một sinh vật biến mất. Một số loài phát sáng ở mặt dưới cơ thể để làm giảm bóng tối của chính mình khi bị nhìn từ phía dưới lên. Ánh sáng cơ thể được điều chỉnh gần giống với ánh sáng rất yếu còn rơi từ bề mặt xuống. Một con cá đang phát sáng lại có thể trở nên khó nhìn thấy hơn. Đó là một nghịch lý nhỏ của biển sâu, nhưng xuống thêm vài trăm mét nữa, ngay cả lượng ánh sáng cuối cùng ấy cũng biến mất. Từ đây trở xuống là một thế giới không có bình minh. Nếu một sinh vật nhìn thấy ánh sáng đó thường đến từ một sinh vật khác, một phương tiện nghiên cứu hoặc một phản ứng hóa học trong môi trường. Và cùng lúc bóng tối tăng lên, một lực khác cũng âm thầm lớn dần, áp suất. Cứ xuống sâu thêm, khối nước phía trên càng nặng hơn. Ở những vùng sâu nhất, áp suất có thể lớn hơn áp suất khí quyển trên bề mặt khoảng 1.000 lần. Đối với cơ thể con người, đây là một môi trường không thể chịu đựng nếu không có phương tiện bảo vệ đặc biệt. Một khoang chứa khí rất dễ trở thành điểm yếu. Vỏ tàu lặn phải được thiết kế để chống lại lực tác động từ mọi hướng, nhưng sinh vật biển sâu lại không đơn giản bị ép phẳng. Phần lớn cơ thể của chúng chứa rất nhiều nước, thứ ít bị nén hơn không khí. Chúng thường không có những khoang khí lớn giống các cấu trúc mà chúng ta quen thuộc trên đất liền. Quan trọng hơn, tế bào của chúng đã thích nghi với áp suất. Protein phải giữ đúng hình dạng, màng tế bào phải tiếp tục hoạt động. Các phản ứng hóa học vẫn phải diễn ra trong điều kiện mà cùng một hệ sinh học trên bề mặt có thể gặp khó khăn. Điều đó khiến những sinh vật sống ở độ sâu lớn trở thành những thí nghiệm tự nhiên về giới hạn của sự sống, nhưng giới hạn ấy không phải vô tận. Ở vùng sâu hơn khoảng 6.000 mét, đại dương bước vào khu vực thường được gọi là vùng Hadon. Tên gọi này lấy cảm hứng từ Hades, thế giới dưới lòng đất trong thần thoại Hy Lạp. Một cái tên có vẻ u tối, nhưng vùng Hadon không phải nơi hoàn toàn chết. Trên đáy các rãnh sâu vẫn có hải sâm, giáp xác nhỏ, giun, vi sinh vật và nhiều dạng sống khác. Một trong những câu hỏi thú vị nhất là chúng lấy năng lượng từ đâu, bởi ở đây mặt trời đã hoàn toàn biến mất khỏi câu chuyện,
Phần lớn năng lượng của hệ sinh thái đại dương vẫn bắt đầu ở vùng nước sáng phía trên. Sinh vật phù du quang hợp, chúng bị ăn, những sinh vật khác chết đi. Phân, vỏ, xác chết và vô số mảnh vật chất hữu cơ nhỏ dần chìm xuống. Khi quan sát dưới ánh đèn của tàu lặn, những hạt này trông giống một trận tuyết rơi chậm trong bóng tối. Các nhà khoa học thường gọi nó là tuyết biển. Một hạt riêng lẻ gần như không đáng kể, nhưng hàng tỷ hạt liên tục chìm xuống có thể mang năng lượng từ thế giới sáng phía trên tới những sinh vật sống cách đó nhiều km. Thỉnh thoảng, một nguồn thức ăn lớn hơn xuất hiện, một con cá chết, một mảnh gỗ trôi chìm, hay một xác cá voi rơi xuống đáy. Trong môi trường nơi thức ăn thưa thớt, một vật thể như vậy có thể trở thành cả một ốc đảo, nhưng rãnh sâu còn có một đặc điểm khác. Hình dạng của chúng có thể giúp vật chất hữu cơ tích tụ. Giống như những thung lũng trên đất liền tập trung nước và trầm tích, một số khu vực Hadan có thể gom vật chất từ các sườn xung quanh xuống vùng thấp hơn. Vì vậy nơi sâu nhất không nhất thiết luôn là nơi ít thức ăn nhất. Ở đây, trực giác một lần nữa trở nên không hoàn toàn đáng tin, và cá cho chúng ta một ví dụ còn rõ hơn về giới hạn ấy. Các loài snailfish đã được quan sát ở độ sâu hơn 8.000 mét. Chúng có thân mềm, ít xương hóa và nhiều đặc điểm phù hợp với môi trường áp suất rất cao, nhưng càng xuống sâu hơn, cá dường như trở nên hiếm rồi biến mất khỏi các quan sát. Một lời giải thích được nghiên cứu liên quan đến các phân tử, giúp protein giữ được cấu trúc dưới áp suất. Cá biển sâu có thể tích lũy những hợp chất hỗ trợ sự ổn định này. Tuy nhiên, cơ chế đó có thể đạt đến một giới hạn vật lý và hóa học. Nếu đúng, có thể tồn tại một ranh giới độ sâu mà cơ thể kiểu cá khó vượt qua, dù những động vật không xương sống khác vẫn tiếp tục sống bên dưới. Điều đáng chú ý là chúng ta không nên biến ranh giới ấy thành một con số tuyệt đối. Một quan sát mới có thể phá kỷ lục, một loài khác có thể có chiến lược sinh hóa khác. Dữ liệu ở những độ sâu này vẫn còn hạn chế, vì mỗi chuyến thám hiểm đều khó khăn và tốn kém. Nhưng ý tưởng rằng ngay trong một rãnh biển cũng tồn tại những giới hạn sinh học vô hình là điều rất đáng suy nghĩ. Không có bức tường nào ở đó, không có đường kẻ trên đáy biển, chỉ có áp suất tăng dần. Nhiệt độ thấp, thức ăn ít và những quy luật hóa học âm thầm xác định cơ thể nào có thể tiếp tục đi xuống. Ở phía trên, ánh sáng đã biến mất từ lâu. Ở phía dưới, đáy rãnh vẫn còn tiếp tục. Và giữa hai khoảng tối ấy, sự sống tồn tại bằng những cách mà chỉ khi con người đưa camera đến tận nơi, chúng ta mới bắt đầu nhận ra chúng khác thế giới trên mặt đất đến mức nào. Ở nơi ánh sáng mặt trời đã biến mất từ lâu, sự sống không chỉ tiếp tục tồn tại, nó còn mang những hình dạng khiến chúng ta dễ tưởng rằng mình đang nhìn vào một thế giới khác. Một trong những ví dụ nổi tiếng nhất là cá mắt thùng Macropina microstoma. Trong nhiều thập kỷ, các nhà sinh vật học đã biết loài cá nhỏ này qua những mẫu vật được kéo lên bằng lưới. Chúng có đôi mắt hình ống kỳ lạ, hướng lên trên như hai chiếc kính viễn vọng nhỏ. Nhưng những mẫu vật ấy lại thiếu một chi tiết rất quan trọng. Khi các phương tiện điều khiển từ xa quan sát cá mắt thùng còn sống trong môi trường tự nhiên, người ta thấy phần trên đầu của nó được bao phủ bởi một mái vòm gần như trong suốt. Bên trong lớp bảo vệ ấy là đôi mắt màu xanh, có thể xoay từ hướng lên trên sang phía trước khi con cá chuyển sang tư thế bắt mồi. Cấu trúc tưởng như quá kỳ quái lại có một logic rõ ràng. Ở vùng nước sâu, ánh sáng rất yếu. Một đôi mắt hướng lên giúp con cá phát hiện bóng của con mồi hoặc những tín hiệu phát quang sinh học phía trên. Khi đã xác định được mục tiêu, mắt có thể xoay về phía trước để theo dõi trong lúc cá tiến đến. Điều bí ẩn ở đây không phải là cá mắt thùng không thể giải thích. Ngược lại, cơ chế của nó ngày càng được hiểu rõ. Điều đáng chú ý là chúng ta từng có mẫu vật trong tay nhưng vẫn chưa biết hình dáng thật của con vật sống. Mái vòm mềm và trong suốt có thể bị hư hỏng khi cá được kéo lên khỏi độ sâu. Một mẫu vật chết có thể kể cho chúng ta rất nhiều, nhưng đôi khi nó cũng che giấu đúng phần quan trọng nhất. Ở một nơi khác trong cột nước, các nhà thám hiểm gặp những sinh vật dài, trong suốt và mảnh đến mức chúng gần như hòa vào bóng tối. Chúng được gọi là siphonophore thoạt nhìn. Một siphonophore có thể trông giống một con vật duy nhất rất dài, nhưng thực tế, nó là một thuộc địa gồm nhiều đơn vị nhỏ gọi là zooid. Các zooid có cùng nguồn gốc phát triển nhưng đảm nhiệm những công việc khác nhau. Một số giúp bơi, một số bắt mồi, một số tiêu hóa, một số chuyên về sinh sản. Không đơn vị nào thực sự sống như một con vật hoàn chỉnh độc lập. Toàn bộ thuộc địa vận hành gần giống một cơ thể duy nhất. Điều đó làm mờ đi ranh giới tưởng như đơn giản giữa một sinh vật và nhiều sinh vật. Nếu hàng trăm hay hàng nghìn đơn vị phụ thuộc hoàn toàn vào nhau, cùng di chuyển, cùng kiếm ăn,
và cùng tồn tại như một hệ thống thống nhất. Chúng ta nên gọi toàn bộ cấu trúc ấy là gì? Siphonophore không phải bằng chứng cho một dạng sống ngoài hiểu biết của sinh học. Chúng thuộc một nhánh động vật đã được nghiên cứu. Nhưng cách cơ thể của chúng được tổ chức cho thấy tiến hóa có thể xây dựng sự sống theo những mô hình rất khác với cơ thể người, cá hay động vật trên cạn. Và rồi có những sinh vật mà trong nhiều thế kỷ, con người chỉ biết đến qua những mảnh xác và lời kể. Mực khổng lồ là một ví dụ. Các câu chuyện về sinh vật có xúc tu lớn đã tồn tại từ rất lâu trong văn hóa hàng hải. Một số câu chuyện nói về những con vật có thể quấn lấy tàu, kéo thủy thủ xuống nước hoặc xuất hiện như những con quái vật dưới đáy biển. Phần lớn những chi tiết ấy thuộc về truyền thuyết, nhưng mực khổng lồ thì có thật. Trong thời gian dài, bằng chứng chủ yếu đến từ xác mực trôi dạt vào bờ, những cá thể mắc lưới và các phần cơ thể được tìm thấy trong dạ dày cá nhà táng. Chúng cho thấy một động vật thân mềm rất lớn thật sự sống ở đại dương sâu. Điều còn thiếu là hành vi. Một xác chết có thể cho biết chiều dài xúc tu, cấu trúc mắt hay hình dạng cơ thể. Nó không cho biết con vật săn mồi như thế nào, phản ứng với ánh sáng ra sao hay di chuyển trong môi trường tự nhiên theo cách nào. Khi những hình ảnh mực khổng lồ sống cuối cùng được ghi lại trong vùng nước sâu, sinh vật từng đứng giữa khoa học và truyền thuyết trở nên bình thường hơn theo một nghĩa rất thú vị. Nó không xuất hiện như một quái vật phá tàu. Nó là một động vật săn mồi, thận trọng, thích nghi với bóng tối và đang làm những điều một động vật phải làm để tồn tại. Nhưng ngay cả khi một loài đã được ghi hình, phần lớn đời sống của nó vẫn có thể nằm ngoài tầm quan sát. Chúng giao phối ở đâu? Di chuyển xa đến mức nào? Những cá thể non sống ở tầng nước nào? Chúng thay đổi hành vi theo mùa ra sao? Một sinh vật có thể nổi tiếng trên toàn thế giới mà chúng ta vẫn chỉ nhìn thấy vài phút trong toàn bộ cuộc đời của nó. Mực colossal còn đẩy khoảng trống ấy xa hơn. Đây là một loài khác sống chủ yếu quanh vùng biển Nam Cực với cơ thể nặng, mắt rất lớn và các móc trên xúc tu. Một số mẫu vật cho thấy chúng có thể đạt kích thước đáng kể, nhưng hành vi của cá thể trưởng thành trong tự nhiên vẫn cực kỳ khó quan sát. Ở đây cần có một skeptical reset, biển sâu rất dễ biến thành nơi để trí tưởng tượng đi trước bằng chứng. Một bức ảnh mờ, một cơ thể bị biến dạng khi đưa lên mặt nước, hoặc một góc quay thiếu tỷ lệ, có thể khiến một sinh vật bình thường trông khổng lồ hơn thực tế. Truyền thông đôi khi chọn những khung hình đáng sợ nhất, trong khi tên gọi như quái vật biển sâu khiến người xem tưởng rằng khoa học vừa phát hiện một điều vượt ngoài tự nhiên. Nhưng sự thật thường thú vị hơn. Những sinh vật ấy không đáng kinh ngạc vì chúng phá vỡ các quy luật sinh học. Chúng đáng kinh ngạc vì chúng cho thấy các quy luật ấy có thể tạo ra bao nhiêu hình dạng khác nhau khi môi trường thay đổi. Ở vùng không có ánh sáng, cơ thể trong suốt có thể có lợi. Đôi mắt cực lớn có thể thu được những photon hiếm hoi. Ánh sáng sinh học có thể trở thành ngôn ngữ, vũ khí hoặc lớp ngụy trang. Một cơ thể mềm có thể phù hợp hơn với áp suất lớn. Một thuộc địa có thể hoạt động như một cá thể. Và có lẽ điều khiến biển sâu tiếp tục giữ được cảm giác bí ẩn không phải là việc mọi thứ ở đó đều chưa được biết tới, mà là việc chúng ta thường chỉ nhìn thấy một sinh vật trong vài phút, tại một điểm rất nhỏ, giữa một môi trường rộng đến mức gần như không thể quan sát liên tục. Một ánh đèn robot lướt qua. Một con vật xuất hiện, nó bơi vào bóng tối, và có thể phải nhiều năm sau, con người mới nhìn thấy một cá thể khác của cùng loài trong tự nhiên. Âm thanh là một trong những cách kỳ lạ nhất để đại dương tiết lộ những gì đang xảy ra trong bóng tối. Trên mặt đất, chúng ta thường nhìn thấy nguồn của một âm thanh, một chiếc xe chạy qua, một cơn giông xuất hiện ở đường chân trời. Nhưng dưới đại dương, nguồn phát có thể nằm cách cảm biến hàng trăm, thậm chí hàng nghìn km, trong một vùng nước mà không camera nào đang quan sát. Nước truyền âm rất hiệu quả, đặc biệt với tần số thấp. Hydrophone dưới biển vì thế có thể ghi lại động đất, núi lửa, tàu thuyền, cá voi và băng nứt từ khoảng cách rất lớn. Vào mùa hè năm 1997, các cảm biến của NOAA ở Thái Bình Dương ghi lại một tín hiệu tần số thấp rất mạnh. Nó được đặt biệt danh là The Bloop. Khi bản ghi được tăng tốc để tai người dễ nghe hơn, tín hiệu nghe giống một tiếng trầm ngắn và có phần hữu cơ. Vì nguồn chưa được xác định, một số người nhanh chóng tưởng tượng đến một sinh vật khổng lồ chưa từng được biết tới. Ý tưởng đó hấp dẫn, nhưng dữ liệu sau này lại dẫn đến một lời giải tự nhiên hơn. Các nhà nghiên cứu so sánh bloop với âm thanh phát ra khi những khối băng lớn nứt và vỡ. Hydrophone gần Nam Cực sau đó ghi được nhiều icequake có phổ âm rất giống bloop. Ngày nay, lời giải thích được chấp nhận là bloop xuất phát từ một sự kiện liên quan đến băng,
chứ không phải từ một sinh vật bí ẩn. Nhưng một bí ẩn được giải quyết lại mở ra câu hỏi khác. Nếu một khối băng có thể phát ra âm thanh truyền qua cả một phần đại dương, chúng ta đang nghe bao nhiêu quá trình tự nhiên diễn ra ở những nơi không ai nhìn thấy. 2 năm sau, một tín hiệu khác xuất hiện và được đặt tên là Julia. Nó cũng là một âm thanh tần số thấp mạnh, được ghi nhận trên nhiều cảm biến ở Thái Bình Dương. Phân tích sau đó cho thấy Julia có khả năng liên quan đến một tảng băng lớn ở vùng Nam Cực, có thể bị mắc cạn hoặc tương tác mạnh với đáy biển. Một lần nữa, địa chất và băng đủ sức tạo ra những âm thanh nghe rất khác thường. Tuy nhiên, không phải mọi tín hiệu nổi tiếng đều khép lại rõ ràng như bloop. Một ví dụ thú vị hơn là upsweep. Upsweep được phát hiện từ đầu những năm 90. Thay vì một tiếng đơn lẻ, nó gồm những chuỗi âm có tần số tăng dần, lặp lại theo một mô hình khá đặc biệt. Nguồn của nó được định vị sơ bộ ở một khu vực phía Nam Thái Bình Dương, có hoạt động núi lửa và địa chấn, nhưng dữ liệu vẫn để lại một khoảng trống. Chưa có quan sát trực tiếp cho thấy chính xác cấu trúc nào dưới đáy biển tạo ra chuỗi tín hiệu ấy. Upsweep còn thay đổi cường độ theo mùa và đã yếu dần so với thời kỳ đầu được ghi nhận. Nó không hoàn toàn không thể giải thích nhưng vẫn thiếu mảnh ghép cuối cùng nối tín hiệu với một nguồn cụ thể. Và đây là nơi cần một skeptical reset. Những bản ghi âm đại dương trên Internet thường không phải thứ một người sẽ nghe thấy nếu đứng cạnh nguồn phát. Nhiều tín hiệu tần số rất thấp được tăng tốc để đưa chúng vào vùng tai người nghe rõ. Khi tốc độ thay đổi, trải nghiệm của âm thanh cũng thay đổi. Một quá trình băng diễn ra chậm có thể nghe giống tiếng kêu. Một rung động địa chất có thể trở thành âm thanh gần như của sinh vật. Não người lại có xu hướng tìm kiếm mẫu hình quen thuộc. Chúng ta nghe một tiếng rít và nghĩ đến một con vật. Nghe một nhịp đều và nghĩ đến máy móc, nhưng tự nhiên không bắt buộc phải tuân theo những liên tưởng ấy. Ngay cả việc xác định vị trí nguồn dưới nước cũng không đơn giản. Tốc độ âm thanh trong biển thay đổi theo nhiệt độ, độ mặn và áp suất. Các lớp nước khác nhau có thể làm đường truyền âm bị bẻ cong. Trong một số điều kiện, âm thanh tần số thấp có thể đi rất xa trước khi suy yếu. Vì thế, một hydrophone có thể nghe thấy một sự kiện vượt xa phạm vi quan sát trực tiếp. Muốn định vị nó, các nhà nghiên cứu phải so sánh thời điểm tín hiệu đến nhiều cảm biến, xem xét phổ tần số, điều kiện đại dương và những nguồn đã biết trong khu vực. Đôi khi dữ liệu đủ để giải quyết bí ẩn, đôi khi nó chỉ đủ để thu hẹp các khả năng. Điều này làm ranh giới giữa chưa biết và không thể giải thích trở nên rất quan trọng. Một tín hiệu chưa xác định nguồn không phải bằng chứng rằng nguồn đó vượt ngoài khoa học. Nó chỉ có nghĩa dữ liệu hiện tại chưa đủ để kết nối âm thanh với một sự kiện cụ thể. Nhưng chính giới hạn ấy khiến việc lắng nghe đại dương trở nên đặc biệt. Một camera chỉ nhìn được nơi ánh sáng của nó chiếu tới. Một hydrophone có thể nghe xa hơn rất nhiều. Trong bóng tối hàng km dưới mặt nước, núi lửa, băng và động vật đều có thể tạo ra tín hiệu truyền qua những vùng nước không một người nào đang hiện diện. Chúng ta nhận được âm thanh trước khi nhận được hình ảnh. Đôi khi nhiều năm trước khi có lời giải, đó là lý do những tín hiệu dưới biển có sức hấp dẫn đặc biệt. Chúng giống những dấu chân không nhìn thấy, chỉ để lại một rung động trong nước, và ở một hành tinh nơi phần lớn không gian đại dương không được camera quan sát liên tục, có lẽ sẽ luôn tồn tại những âm thanh mà chúng ta nghe thấy trước khi hiểu chính xác điều gì đã tạo ra chúng. Mặt biển có thể trông yên tĩnh, nhưng sự yên tĩnh ấy đôi khi chỉ tồn tại ở lớp ngoài cùng. Trong nhiều thế kỷ, thủy thủ đã kể về những con sóng xuất hiện gần như không báo trước, cao hơn hẳn phần còn lại của biển. Một con tàu có thể đang đi qua những đợt sóng tương đối bình thường, rồi trước mặt bất ngờ dựng lên một bức tường nước. Những lời kể như vậy từng bị xem là phóng đại, bởi các mô hình sóng truyền thống khiến những sự kiện cực đoan ấy có vẻ quá hiếm. Ngày đầu năm 1995, trên dàn dầu Dropner ở biển Bắc, các thiết bị ghi nhận một con sóng cao bất thường giữa một trường sóng thấp hơn rõ rệt. Sự kiện này trở thành một trong những bằng chứng nổi tiếng xác nhận rogue wave hay sóng độc là hiện tượng có thật. Điều đáng chú ý không phải là vật lý bỗng mất tác dụng, những con sóng này vẫn tuân theo các định luật quen thuộc. Vấn đề nằm ở cách nhiều quá trình có thể cùng lúc tập trung năng lượng vào một đỉnh sóng trong thời gian ngắn. Gió có thể tiếp tục bơm năng lượng vào mặt biển. Các nhóm sóng đến từ nhiều hướng có thể giao thoa. Dòng hải lưu đối nghịch có thể làm năng lượng tập trung. Trong một số điều kiện, tương tác phi tuyến cũng có thể khiến một đỉnh lớn hơn nhiều so với những đỉnh xung quanh.
Vì thế câu hỏi ngày nay không còn là sóng độc có tồn tại hay không. Câu hỏi khó hơn là tại sao một con sóng cụ thể lại xuất hiện đúng tại một nơi, vào đúng một thời điểm, trong một hệ thống luôn thay đổi. Và nếu những con sóng trên bề mặt đã đủ khó đoán, thì bên dưới chúng còn tồn tại một loại sóng khác mà người đứng trên bong tàu gần như không thể nhìn thấy. Đại dương không phải một khối nước đồng nhất. Nhiệt độ và độ mặn tạo ra những lớp nước có mật độ khác nhau. Ở ranh giới giữa các lớp ấy, nước có thể dao động giống như mặt biển dao động ở ranh giới giữa nước và không khí, đó là sóng nội bộ. Một con sóng nội bộ có thể làm ranh giới giữa hai lớp nước nâng lên hoặc hạ xuống hàng chục, thậm chí hàng trăm mét, trong khi mặt biển phía trên chỉ thay đổi rất nhẹ. Chúng thường hình thành khi thủy triều hoặc dòng chảy đi qua địa hình dưới biển như sườn lục địa, eo biển hay núi ngầm. Sóng nội bộ giúp trộn nước, vận chuyển nhiệt và đưa chất dinh dưỡng từ lớp này sang lớp khác. Nhưng mô tả chính xác chúng vẫn khó, bởi phần lớn chuyển động xảy ra dưới bề mặt và thay đổi theo địa hình, thủy triều cùng cấu trúc của từng lớp nước. Một hệ thống tưởng như phẳng lặng, vì thế có thể chứa cả một địa hình chuyển động nằm bên trong nó, nhưng có những hiện tượng kỳ lạ hơn nữa, bởi lần này đại dương không chỉ thay đổi hình dạng, nó phát sáng. Từ lâu, thủy thủ đã kể về những đêm mà nước xung quanh tàu chuyển thành một vùng sáng nhạt, gần như trắng xanh trải rộng đến tận chân trời. Không phải những tia sáng lóe lên khi sóng khuấy động sinh vật phù du, cả mặt biển dường như phát sáng tương đối liên tục. Hiện tượng này được gọi là biển sữa. Trong thời hiện đại, cảm biến vệ tinh ánh sáng yếu đã ghi nhận những vùng phát sáng rộng lớn phù hợp với một số lời kể trước đó. Điều đó biến một câu chuyện hàng hải khó kiểm chứng thành một hiện tượng có thể quan sát từ không gian. Cách giải thích được ủng hộ nhiều liên quan đến vi khuẩn phát quang tồn tại với mật độ rất cao, có thể tập trung cùng vật chất hữu cơ hoặc tảo. Ở quy mô đủ lớn, vô số điểm sáng nhỏ có thể hợp lại thành một vùng nước phát sáng khổng lồ, nhưng phần chưa hoàn chỉnh nằm ở chính quy mô ấy. Biển sữa xuất hiện hiếm, thường ở những vùng biển xa và có thể biến mất trước khi tàu nghiên cứu kịp tiếp cận. Chúng ta có ảnh vệ tinh, lời kể từ tàu và một cơ chế sinh học hợp lý, nhưng chưa thường xuyên quan sát được toàn bộ quá trình từ lúc hiện tượng hình thành cho đến khi biến mất. Một hiện tượng chưa được giải thích hoàn toàn không có nghĩa mọi lời giải thích đều ngang nhau. Biển sữa không cần một nguồn năng lượng bí ẩn, sóng độc không cần một quy luật vật lý mới. Sóng nội bộ cũng không phải bằng chứng rằng đại dương hoạt động theo một cơ chế huyền bí. Phần lớn nền tảng vật lý và sinh học đã được biết. Khoảng trống thật nằm ở dự báo, quy mô và sự kết hợp của nhiều quá trình. Đại dương đặc biệt giỏi tạo ra những khoảng trống như vậy, bởi chúng ta thường chỉ nhìn thấy một phần hệ thống tại một thời điểm, một phao đo chiều cao sóng tại một điểm. Một vệ tinh nhìn thấy dấu vết trên bề mặt, một tàu lấy mẫu trên một tuyến đường hẹp, trong khi toàn bộ môi trường xung quanh vẫn tiếp tục chuyển động. Có lẽ vì thế, điều làm biển phá vỡ trực giác của chúng ta không phải là nó thường xuyên vi phạm quy luật, mà là các quy luật quen thuộc khi hoạt động trong một hệ thống rộng, sâu và liên tục biến đổi, có thể tạo ra những kết quả mà con người rất khó dự đoán bằng trải nghiệm hàng ngày. Một con sóng có thể lớn hơn mọi con sóng quanh nó. Một ranh giới nước có thể nâng lên hàng trăm mét mà mặt biển gần như vẫn bình thường. Cả một vùng đại dương có thể phát sáng trong đêm. Nó bắt đầu ở nơi trực giác của chúng ta ngừng còn đủ để hình dung một hệ thống lớn đến mức nào. Ở một số nơi dưới đáy biển, camera của robot có thể bắt gặp một cảnh tượng khiến trực giác gần như phản đối ngay từ đầu. Giữa đại dương lại có một mặt nước khác. Nó có ranh giới rõ ràng, có bề mặt gợn nhẹ và có những vùng trông giống bờ hồ. Một số sinh vật đi quanh mép như thể đang đứng bên một hồ nước nằm giữa đáy biển. Nhưng đây không phải là một hồ nước theo nghĩa thông thường. Đó là marine pool, những vùng nước có độ mặn cao hơn rất nhiều so với nước biển xung quanh. Vì nước cực mặn có mật độ lớn hơn, nó có thể chìm xuống các chỗ trũng và nằm lại trên đáy như một lớp chất lỏng riêng biệt. Ranh giới giữa hai khối nước đủ rõ để camera nhìn thấy. Khi robot tiến gần, mặt phân cách rung nhẹ như kính lỏng. Cảnh tượng ấy có vẻ siêu thực, nhưng cơ chế lại hoàn toàn vật lý. Muối làm tăng mật độ của nước. Ở một số khu vực, các lớp trầm tích dầu muối hoặc quá trình địa chất lâu dài có thể tạo ra nước brine đậm đặc đến mức nó khó trộn ngay với nước biển phía trên. Nhiều brine pool không chỉ rất mặn, chúng còn có thể thiếu oxy và chứa hydrosulfide hoặc methane ở nồng độ cao, nhưng điều thú vị nhất lại nằm ở sự sống quanh mép hồ. Ở ranh giới giữa nước biển giàu oxy và nước brine giàu hóa chất,
Vi sinh vật có thể khai thác chênh lệch hóa học để lấy năng lượng. Chúng tạo thành các thảm vi khuẩn và những sinh vật khác có thể sống nhờ hệ thống đó. Và điều đó đưa chúng ta đến cold ship, những khu vực nơi methane, hydrosulfide và các chất khác rò rỉ từ dưới đáy biển lên môi trường xung quanh. Chúng không phun nước nóng dữ dội như các miệng phun thủy nhiệt. Nhiệt độ thường gần với nước biển xung quanh. Nhưng về mặt sinh thái, chúng có thể tạo ra những ốc đảo đặc biệt. Ở vùng biển sâu nơi ánh sáng mặt trời không còn, phần lớn thức ăn thông thường phải rơi xuống từ phía trên. Cold ship cung cấp một con đường khác. Một số vi sinh vật có thể sử dụng methane hoặc hydrosulfide trong các phản ứng hóa học để thu năng lượng. Chúng trở thành nền tảng cho những cộng đồng gồm trai, giun ống và các động vật khác. Nhiều loài còn dựa vào vi khuẩn cộng sinh nằm ngay trong cơ thể. Chúng duy trì mối quan hệ với vi sinh vật có khả năng biến năng lượng hóa học thành vật chất hữu cơ. Một hệ sinh thái vì thế có thể phát triển ở nơi không có ánh sáng và gần như không có thực vật. Trên mặt đất, mặt trời có vẻ là điểm khởi đầu của chuỗi thức ăn. Dưới biển sâu, hóa học có thể đảm nhiệm vai trò mở đầu, nhưng methane dưới đáy biển còn xuất hiện dưới một dạng khác khiến các nhà khoa học đặc biệt quan tâm. Trong điều kiện nhiệt độ thấp và áp suất cao, methane có thể bị giữ trong các cấu trúc tinh thể nước, tạo thành methane hydrate. Nhìn bề ngoài chúng có thể giống những khối băng. Methane bị nhốt bên trong mạng tinh thể và khi điều kiện thay đổi đủ mạnh, hydrate có thể mất ổn định rồi giải phóng khí. Các lớp methane hydrate tồn tại trong trầm tích của nhiều vùng rìa lục địa. Chúng là một kho carbon lớn và liên quan đến những câu hỏi về địa chất, khí hậu và tính ổn định của đáy biển. Nhưng đây cũng là nơi cần một skeptical reset. Methane hydrate từng được đưa vào nhiều câu chuyện phổ biến về tàu mất tích hoặc các khu vực bí ẩn trên biển. Một số giả thuyết cho rằng khí methane thoát ra mạnh có thể làm giảm mật độ nước và ảnh hưởng đến tàu. Cơ chế giải phóng methane là có thật. Các cột bong bóng dưới biển cũng có thật, nhưng dùng chúng để giải thích hàng loạt vụ mất tích nổi tiếng là một bước nhảy lớn hơn bằng chứng hiện có. Đó là sự khác biệt giữa một hiện tượng khoa học có thật và một câu chuyện được gắn thêm vào hiện tượng ấy. Các nhà khoa học vẫn muốn biết methane được tạo ra ở đâu, di chuyển qua trầm tích như thế nào, bao nhiêu được vi sinh vật tiêu thụ trước khi thoát lên nước biển và trong điều kiện nào hydrate có thể phân hủy. Những môi trường có vẻ khắc nghiệt nhất thường là nơi cho chúng ta thấy rõ khả năng thích nghi của sự sống. Bên cạnh một hồ brine thiếu oxy, vi khuẩn vẫn phát triển. Quanh cold ship giàu sulfide, giun ống và trai có thể tạo thành cộng đồng dày đặc. Trong lớp trầm tích có methane, các mạng lưới vi sinh vật âm thầm chuyển đổi những phân tử mà phần lớn động vật không thể sử dụng trực tiếp. Đại dương sâu vì thế không chỉ là một thế giới sống nhờ những gì rơi xuống từ bề mặt. Ở một số nơi, chính đá nước và hóa học bên dưới đáy biển đang cung cấp năng lượng. Một khe nứt có thể trở thành nguồn thức ăn, một lớp muối có thể tạo ra cả một hồ nước mới, một dòng methane vô hình có thể nuôi dưỡng một cộng đồng sinh vật trong bóng tối. Khi điều đó xảy ra, câu hỏi không còn chỉ là một sinh vật có thể chịu đựng môi trường khắc nghiệt đến đâu. Nó trở thành câu hỏi về việc sự sống thật sự cần những gì để tồn tại. Nếu ánh sáng không bắt buộc, và nếu năng lượng có thể đến từ phản ứng hóa học dưới đáy biển, thì giới hạn của một hệ sinh thái có thể rộng hơn nhiều so với những gì bề mặt trái đất khiến chúng ta tưởng tượng. Ở một số nơi khác, nguồn năng lượng hóa học ấy còn mạnh hơn. Nó trào lên từ những hệ thống địa chất đủ sức xây nên cả những tháp khoáng vật trong bóng tối. Ở những phần trước, chúng ta đã thấy sự sống có thể tồn tại quanh các hồ brine và vùng cold ship, nơi năng lượng đến từ hóa học thay vì ánh sáng. Nhưng ở một số nơi dưới đáy biển, quá trình ấy diễn ra mạnh mẽ hơn nhiều. Nước biển len xuống qua những khe nứt trong lớp vỏ đại dương. Ở sâu bên dưới, nó được nung nóng bởi đá và magma rồi quay trở lại đáy biển, mang theo khoáng chất hòa tan. Khi dòng nước cực nóng gặp nước biển lạnh, các khoáng chất kết tủa và tạo thành những cột giống ống khói. Đó là các miệng phun thủy nhiệt. Một số miệng phun được gọi là black smoker vì dòng chất lỏng giàu khoáng vật trông giống làn khói đen. Nhiệt độ có thể vượt 300 độ C, nhưng áp suất lớn dưới đáy biển khiến nước không sôi như trên bề mặt. Thoạt nhìn, đây có vẻ là nơi không phù hợp cho sự sống. Không có ánh sáng mặt trời, nhiệt độ thay đổi mạnh trong khoảng cách ngắn. Nước có thể chứa các hợp chất độc với nhiều sinh vật, nhưng chính quanh những miệng phun ấy, các nhà khoa học đã phát hiện những cộng đồng sinh vật dày đặc, giun ống khổng lồ, trai, cua và nhiều loài khác tập trung quanh khu vực này.
Nền tảng của hệ sinh thái là vi sinh vật sử dụng năng lượng từ phản ứng hóa học. Hydrosulfide, hydro và các hợp chất khác trở thành nguyên liệu cho chemosynthesis. Vi sinh vật chuyển năng lượng hóa học thành vật chất hữu cơ, nuôi phần còn lại của hệ sinh thái. Khi các miệng phun thủy nhiệt được quan sát vào cuối thập niên 1970, phát hiện này cho thấy một hệ sinh thái phong phú có thể tồn tại mà không cần ánh sáng trực tiếp từ mặt trời. Nhưng vài thập kỷ sau, một hệ thống khác ở Đại Tây Dương lại khiến câu hỏi đi xa hơn, nó được gọi là Lost City. Khác với Black Smoker thường gắn với magma, Lost City hình thành chủ yếu nhờ phản ứng giữa nước biển và đá dầu khoáng vật từ lớp phủ trái đất. Các tháp carbonate sáng màu có thể vươn cao hàng chục mét giữa bóng tối. Nước thoát ra từ Lost City thường mát hơn Black Smoker nhưng có tính kiềm rất cao và giàu hydro cùng methane. Nguồn gốc của các chất này liên quan đến một quá trình gọi là serpentinization. Khi nước phản ứng với một số khoáng vật trong đá dầu olivine, cấu trúc hóa học của đá thay đổi. Quá trình này giải phóng hydro và tạo ra những điều kiện có thể cung cấp năng lượng cho vi sinh vật. Điểm quan trọng là serpentinization không cần ánh sáng và cũng không nhất thiết cần một nguồn magma ngay bên dưới. Nước và đá có thể tự tạo ra dòng năng lượng hóa học kéo dài rất lâu, và đây là lúc Lost City trở nên đặc biệt đối với câu hỏi về nguồn gốc sự sống. Một số nhà nghiên cứu đã đề xuất rằng những môi trường kiềm dầu hydro tương tự có thể từng tồn tại trên trái đất sơ khai. Những lỗ nhỏ trong cấu trúc khoáng vật có thể tạo ra các khoang tự nhiên, còn chênh lệch hóa học với đại dương xung quanh có thể cung cấp năng lượng cho phản ứng tiền sinh học. Ý tưởng này đáng chú ý vì sự sống hiện đại vẫn phụ thuộc vào chênh lệch năng lượng qua màng tế bào, khiến các gradient địa hóa tự nhiên trở thành một ứng viên đáng nghiên cứu. Nhưng ở đây cần giữ ranh giới giữa điều đã biết và điều đang được giả thuyết. Chúng ta biết Lost City tồn tại, chúng ta biết serpentinization tạo ra hydro và ảnh hưởng đến hóa học của nước. Chúng ta biết vi sinh vật có thể khai thác nguồn năng lượng ấy. Điều chưa biết là sự sống trên trái đất có thực sự bắt đầu trong một môi trường như vậy hay không. Không có bằng chứng cổ xưa nào đơn giản chỉ vào một miệng phun và nói rằng đây là nơi mọi thứ bắt đầu. Dấu vết từ trái đất sơ khai đã bị địa chất biến đổi và nhiều mô hình nguồn gốc sự sống khác vẫn đang được nghiên cứu. Vì thế Lost City không phải một lời giải cuối cùng. Nó là một phòng thí nghiệm tự nhiên cho thấy một cơ chế có thể tồn tại và cơ chế đó còn mở rộng câu hỏi vượt ra ngoài trái đất. Nếu phản ứng giữa nước và đá có thể tạo năng lượng hóa học mà không cần ánh sáng mặt trời, thì một đại dương bị che phủ bởi lớp băng dày không nhất thiết phải là một thế giới chết. Những đại dương nằm dưới lớp băng của một số mặt trăng, vì thế cũng trở thành mục tiêu nghiên cứu, bởi nếu nước tiếp xúc với đá và tạo ra những phản ứng địa hóa phù hợp, nguồn năng lượng hóa học tương tự về nguyên tắc có thể tồn tại. Điều đó không có nghĩa sự sống đã được phát hiện ở đó. Nó chỉ mở rộng câu hỏi về những nơi sự sống có thể tồn tại. Dưới đáy đại dương của trái đất, các miệng phun thủy nhiệt đã buộc chúng ta mở rộng định nghĩa về một nơi có thể nuôi dưỡng hệ sinh thái. Lost City còn đi xa hơn một bước. Nó cho thấy ngay cả khi loại bỏ ánh sáng và giảm vai trò của magma, nước gặp đá vẫn có thể tạo ra một thế giới hóa học đủ phong phú để sự sống khai thác. Trong bóng tối cách mặt biển hàng km, những tháp khoáng vật vẫn lớn lên chậm chạp. Nước đi qua khe nứt, đá tiếp tục phản ứng và vi sinh vật khai thác những chênh lệch năng lượng vô hình đối với mắt người. Và ở đó một câu hỏi cổ vẫn còn mở. Sự sống chỉ thích nghi với những môi trường kỳ lạ như thế này sau khi nó đã xuất hiện ở nơi khác, hay chính một nơi tương tự từng giúp sự sống bắt đầu? Nếu những miệng phun thủy nhiệt cho thấy sự sống có thể tồn tại mà không cần ánh sáng mặt trời, thì một câu hỏi khác còn đi xa hơn. Điều gì xảy ra nếu chúng ta không dừng lại ở đáy biển? Bên dưới lớp bùn và trầm tích tưởng như bất động, các nhà khoa học đã phát hiện một thế giới sống khác. Không phải những đàn cá hay những sinh vật dễ nhìn thấy, mà là vi khuẩn và vi sinh vật cổ tồn tại trong các khe nhỏ giữa hạt trầm tích, đôi khi ở độ sâu hàng trăm mét dưới đáy đại dương. Môi trường này thường được gọi là sinh quyển sâu. Ở đây, sự sống vận hành theo một nhịp khác bề mặt. Trong trầm tích sâu, nguồn năng lượng ít đến mức một tế bào có thể phải sống với tốc độ trao đổi chất cực kỳ chậm. Một số vi sinh vật tồn tại nhờ lượng chất hữu cơ nhỏ bị chôn vùi từ rất lâu. Những nhóm khác khai thác hydro, methane, sulfate hoặc các hợp chất vô cơ sinh ra từ phản ứng giữa nước và đá. Năng lượng ở đây không dồi dào, nó giống một dòng rò rỉ yếu ớt hơn là một dòng chảy.
Và chính điều đó tạo nên một câu hỏi khó, một tế bào cần tối thiểu bao nhiêu năng lượng để vẫn được xem là đang sống? Một cơ thể phải sửa chữa DNA, duy trì màng tế bào và giữ các phản ứng cơ bản hoạt động. Nếu năng lượng quá ít, quá trình phân chia có thể chậm đến mức khó quan sát trong một thí nghiệm. Có những cộng đồng vi sinh vật nằm trong các lớp trầm tích rất cổ. Điều đó không có nghĩa từng tế bào riêng lẻ đã sống nguyên vẹn suốt hàng triệu năm. Quần thể có thể thay đổi, phân chia rất chậm hoặc được duy trì qua nhiều thế hệ. Nhưng nhịp sống của chúng có thể chậm đến mức khái niệm nhanh và chậm trong sinh học thông thường bắt đầu mất ý nghĩa. Để nghiên cứu thế giới này, các tàu khoan khoa học lấy những lõi trầm tích dài từ đáy đại dương. Mỗi đoạn lõi giống một cuốn hồ sơ địa chất xếp theo chiều sâu. Lớp phía trên thường trẻ hơn, lớp phía dưới thường cổ hơn. Khi mẫu được đưa lên, thách thức đầu tiên là xác định vi sinh vật thực sự sống trong trầm tích sâu hay chỉ là nhiễm bẩn từ nước biển hoặc quá trình khoan. Đây là một skeptical reset rất quan trọng. Chỉ tìm thấy DNA trong một mẫu không tự động chứng minh rằng sinh vật đang sống và hoạt động tại đó. DNA có thể còn sót lại sau khi tế bào chết. Thiết bị cũng có thể mang vi sinh vật từ lớp trên xuống lớp dưới. Vì thế, nghiên cứu sinh quyển sâu phải kết hợp số lượng tế bào, hoạt động sinh học, hóa học trầm tích và những thay đổi theo chiều sâu. Khi nhiều loại bằng chứng cùng chỉ về một hướng, bức tranh trở nên rõ hơn. Sự sống thực sự tồn tại sâu bên dưới đáy biển, nhưng nó không tồn tại ở mọi nơi với cùng mật độ. Nhiệt độ tăng dần khi đi xuống sâu hơn trong lớp vỏ. Ở một thời điểm nào đó, nhiệt bắt đầu phá hủy protein, màng tế bào và những cấu trúc cần thiết cho sự sống. Vi sinh vật ưa nhiệt cho thấy sự sống có thể chịu nhiệt rất cao, tuy nhiên vẫn phải tồn tại một giới hạn. Giới hạn chính xác ấy là một trong những câu hỏi quan trọng của sinh quyển sâu. Ở vùng có gradient nhiệt cao, ranh giới có thể nằm tương đối gần đáy biển. Ở nơi trầm tích lạnh hơn, sự sống có thể kéo dài xuống sâu hơn. Năng lượng cũng đặt ra một ranh giới khác. Một môi trường có thể có nước và nhiệt độ phù hợp, nhưng nếu không còn phản ứng hóa học nào cung cấp đủ năng lượng để sửa chữa các tổn thương phân tử, sự sống cuối cùng cũng không thể duy trì. Ranh giới của sinh quyển không phải một đường đơn giản. Nó là giao điểm giữa nhiệt độ, nước, áp suất, hóa học và thời gian, và ở đây xuất hiện một nghịch lý thú vị. Càng xuống sâu, chúng ta càng tiến vào nơi khó tiếp cận hơn, nhưng lại có thể tiến gần hơn tới việc hiểu những điều kiện tối thiểu mà sự sống cần. Một vi sinh vật sống gần đáy biển có thể có nhiều năng lượng hơn. Nhưng một tế bào nằm sâu trong lớp trầm tích, sống với lượng năng lượng gần sát ngưỡng tồn tại, lại giống một phép thử tự nhiên. Nó cho thấy sự sống có thể giảm tốc đến mức nào trước khi không còn duy trì được chính mình. Câu hỏi ấy có ý nghĩa vượt ra ngoài đại dương. Nếu sự sống có thể tồn tại sâu trong đá và trầm tích, thì khi tìm kiếm sự sống trên những thế giới khác, chúng ta không nhất thiết chỉ nên nhìn bề mặt. Một hành tinh có thể lạnh hoặc khô ở bề mặt, nhưng lớp đá sâu bên dưới vẫn có thể giữ nước lỏng và cung cấp năng lượng hóa học. Điều đó không chứng minh có sự sống ở nơi khác, nó chỉ mở rộng phạm vi những nơi đáng để tìm kiếm. Trở lại trái đất, sinh quyển sâu vẫn là một thế giới vô hình, không có phong cảnh để camera ghi lại như dạng san hô, cũng không có những đàn sinh vật đi qua ánh đèn robot. Chỉ có những lõi trầm tích được đưa lên từ bóng tối, những tế bào nhỏ đến mức cần kính hiển vi. Những phản ứng hóa học chậm phải đo bằng thiết bị rất nhạy, và phía dưới những mẫu sâu nhất chúng ta từng lấy được, lớp vỏ đại dương vẫn tiếp tục. Ở một độ sâu nào đó, sự sống phải dừng lại. Nhưng đường ranh chính xác nằm ở đâu, và nó được quyết định trước hết bởi nhiệt, năng lượng hay một giới hạn khác mà chúng ta chưa đo được đầy đủ, vẫn là một câu hỏi đang mở. Sau khi đi xuống dưới đáy biển và gặp một sinh quyển gần như vô hình, câu hỏi tiếp theo lại đưa chúng ta trở về với những sinh vật lớn hơn. Không phải chúng ta không biết đại dương có sự sống, điều khó hơn là biết có bao nhiêu dạng sống đang tồn tại ở đó mà khoa học chưa từng mô tả. Các chuyến khảo sát biển sâu vẫn thường mang về những mẫu vật không khớp hoàn toàn với các loài đã biết. Có thể là một loài giáp xác nhỏ, một con sứa trong suốt, một loài san hô nước sâu, hay một sinh vật chỉ xuất hiện vài phút trước camera rồi biến mất khỏi vùng sáng của robot, nhưng chưa được đặt tên không đồng nghĩa với hoàn toàn chưa từng được biết đến. Đôi khi một sinh vật đã được quay từ nhiều năm trước, nhưng chưa có mẫu vật đủ tốt để mô tả chính thức. Có khi mẫu vật đã được thu thập, nhưng các nhà nghiên cứu vẫn phải so sánh giải phẫu, DNA và tài liệu cũ trước khi xác định nó thực sự là một loài mới. Ở đại dương sâu, việc lấy mẫu lại đặc biệt khó.
Một robot có thể nhìn thấy một sinh vật mỏng manh giữa cột nước, nhưng cánh tay máy không nhất thiết thu được nó mà không làm hỏng cơ thể. Một con vật có thể bơi khỏi ánh đèn trước khi thiết bị tiếp cận. Một loài khác chỉ xuất hiện trong một mùa hoặc ở một tầng nước rất hẹp. Vì thế có những sinh vật chúng ta biết bằng hình ảnh nhưng chưa hiểu bằng mẫu vật. Cũng có những sinh vật chúng ta chưa nhìn thấy nhưng biết rằng chúng đã đi qua. Đó là nơi DNA môi trường trở nên hữu ích. Mọi sinh vật đều để lại vật liệu sinh học trong môi trường. Tế bào, chất nhầy, chất thải và những mảnh mô rất nhỏ có thể mang DNA vào nước biển. Khi lấy một mẫu nước và phân tích các đoạn DNA trong đó, các nhà nghiên cứu có thể phát hiện dấu vết của những sinh vật không hề xuất hiện trước camera, nhưng có bằng chứng rằng ai đó đã ở đó. Tuy nhiên, DNA môi trường cũng có giới hạn. Dòng nước có thể vận chuyển vật liệu di truyền từ nơi khác đến. Một đoạn DNA vì thế không phải lúc nào cũng cho biết sinh vật đang ở ngay tại vị trí lấy mẫu, và để nhận diện chuỗi di truyền, chúng ta thường cần dữ liệu tham chiếu từ những loài đã biết. Nếu DNA thuộc về một sinh vật chưa từng được giải trình tự, kết quả có thể chỉ hiện ra như một tín hiệu không khớp hoàn toàn với thư viện hiện có. Ở đó, bí ẩn không phải một bóng đen khổng lồ, nó chỉ là một chuỗi ký tự chưa có tên. Nhưng những vùng chưa biết không chỉ nằm trong DNA, chúng còn nằm trong địa hình. Nhiều núi ngầm nằm rải rác dưới đại dương và chưa từng được khảo sát sinh học chi tiết. Mỗi ngọn núi có thể làm thay đổi dòng chảy, đưa nước giàu dinh dưỡng lên cao và cung cấp bề mặt cứng cho san hô, bọt biển cùng nhiều sinh vật bám đá. Một núi ngầm cô lập vì thế có thể hoạt động gần giống một hòn đảo. Các quần thể bị cô lập lâu dài có thể dần đi theo những hướng tiến hóa riêng. Một chuyến lặn xuống núi ngầm chưa khảo sát có thể là lần đầu con người trực tiếp nhìn thấy cộng đồng sinh vật ở đó. Ở vùng ven biển, các hang ngập nước có thể nối nước ngọt với nước biển qua những đường ngầm phức tạp, tạo ra các môi trường tối và cô lập. Việc lập bản đồ chúng rất khó vì lối đi hẹp, nước đục và nhiều đoạn quá sâu hoặc phức tạp. Và đây là lúc cần một skeptical reset. Khi nghe rằng còn rất nhiều loài đại dương chưa được phát hiện, chúng ta dễ hình dung tất cả đều là những động vật lớn đang ẩn trong bóng tối. Thực tế có lẽ ít kịch tính hơn. Nhiều loài chưa được mô tả có thể là sinh vật nhỏ, động vật không xương, sống vi sinh vật hoặc những loài rất giống họ hàng đã biết. Một loài mới không nhất thiết phải trông kỳ quái. Đôi khi khác biệt nằm trong một cấu trúc nhỏ hoặc trong DNA. Việc không biết chính xác tổng số loài cũng không có nghĩa khoa học hoàn toàn không thể ước lượng. Các nhà sinh thái học có thể dùng số mẫu và mô hình thống kê để ước tính phần đa dạng còn thiếu, nhưng kết quả phụ thuộc mạnh vào nơi đã được lấy mẫu. Nếu phần lớn khảo sát tập trung ở những nơi dễ tiếp cận, các môi trường hiếm hoặc cô lập có thể bị bỏ sót. Đại dương khiến giới hạn này trở nên đặc biệt rõ. Một vùng nước trông đồng nhất trên bề mặt có thể che bên dưới núi ngầm, rãnh sâu, cold seep và nhiều lớp nước rất khác nhau. Mỗi môi trường là một cơ hội để sự sống đi theo một hướng khác. Vì thế câu hỏi còn bao nhiêu loài chưa biết có lẽ không có một con số đơn giản. Điều rõ ràng hơn là mỗi công nghệ mới đang mở thêm một cửa sổ. Camera cho thấy hình dạng và hành vi, mẫu vật cho phép nghiên cứu giải phẫu. DNA hé lộ quan hệ họ hàng, sonar và robot mở rộng vùng khảo sát, nhưng mỗi cửa sổ chỉ nhìn thấy một phần. Ngoài những tuyến khảo sát, những núi ngầm chưa ghé tới, những hang động chưa lập bản đồ và những chuỗi DNA chưa có tên vẫn tiếp tục tồn tại. Không phải như những con quái vật đang chờ được phát hiện, mà như một lời nhắc bình tĩnh hơn. Ngay trên một hành tinh đã được con người đặt tên cho hầu hết các lục địa và đại dương, vẫn có những thế giới sinh học mà chúng ta chưa biết phải gọi chúng là gì. Sau tất cả những gì chúng ta đã đi qua, một điều kỳ lạ dần hiện ra. Những bí ẩn lớn nhất của đại dương không nhất thiết tồn tại vì chúng quá xa xôi. Chúng ở ngay trên hành tinh của chúng ta, nhưng bị che khuất bởi một môi trường mà con người chỉ mới học được cách quan sát từng phần nhỏ. Đại dương sâu khó tiếp cận, ánh sáng biến mất, áp suất tăng và đáy biển có thể cách tàu nghiên cứu nhiều km. Thiết bị muốn hoạt động ở đó phải chịu những điều kiện rất khắc nghiệt. Vì thế, hiểu biết của chúng ta phụ thuộc rất nhiều vào công nghệ. Sonar nhìn địa hình bằng âm thanh, robot đưa camera xuống sâu, cảm biến hóa học và DNA môi trường giúp phát hiện những thứ mắt thường không thể thấy. Mỗi công nghệ mở thêm một cửa sổ, nhưng không cửa sổ nào cho thấy toàn bộ đại dương. Sonar có thể cho thấy một ngọn núi nhưng không cho biết mọi sinh vật trên đó. Camera chỉ ghi vùng nằm trong ánh đèn, còn DNA trong nước không phải lúc nào cũng cho biết,
chính xác sinh vật đang ở đâu. Ngay cả robot dưới rãnh sâu cũng chỉ quan sát một tuyến hẹp trong không gian khổng lồ. Hình ảnh rõ nét từ đáy biển dễ tạo cảm giác nơi đó đã được khám phá, nhưng một đoạn video không đồng nghĩa toàn bộ khu vực đã được hiểu. Một chuyến khảo sát cũng chỉ là một lát cắt của thời gian. Sinh vật có thể vắng mặt khi robot đi qua, còn dòng chảy và hệ sinh thái có thể thay đổi trước khi con người quay lại. Vì vậy, đại dương không chỉ khó khám phá vì nó rộng và sâu. Và điều đó khiến một câu hỏi tưởng đơn giản trở nên phức tạp. Khi nào chúng ta có thể nói rằng một nơi đã được khám phá? Khoa học hiếm khi có đường ranh rõ ràng giữa biết và không biết. Chúng ta có thể biết một rãnh nằm ở đâu nhưng chưa hiểu hết địa chất, biết một loài tồn tại nhưng chưa biết vòng đời, hoặc ghi được âm thanh mà chưa xác định nguồn phát. Khoảng trống dữ liệu không phải bằng chứng cho một lời giải phi thường. Tín hiệu lạ có thể đến từ thiết bị, địa chất hoặc sinh vật chưa nhận diện. Vật thể không rõ trên sonar không tự động là sinh vật khổng lồ. Ngược lại, nó khiến những câu hỏi thật sự chưa có lời giải trở nên đáng chú ý hơn. Sau khi loại bỏ nhiễu, sai số và phóng đại, vẫn còn những khoảng trống thực sự. Chúng ta chưa có danh sách hoàn chỉnh về sự sống trong đại dương, chưa quan sát mọi hệ sinh thái sâu và chưa hiểu đầy đủ cách vi sinh vật tồn tại với mức năng lượng cực thấp. Có lẽ bí ẩn sâu nhất không nằm trong một rãnh, một sinh vật hay một âm thanh cụ thể. Nó nằm trong khoảng cách giữa quy mô của đại dương và khả năng quan sát của chúng ta. Hãy hình dung lại mặt biển vào ban đêm. Phía trên là bầu trời rộng. Phía dưới, ánh sáng yếu dần rồi biến mất trong những tầng nước mắt người không thể nhìn xuyên qua, rồi đáy biển xuất hiện ở nơi sâu hàng km. Bên dưới đáy vẫn còn trầm tích, đá, nước trong khe nứt và một sinh quyển mà chúng ta mới chỉ chạm tới bằng những mũi khoan nhỏ. Trong hành trình này, chúng ta đã gặp hồ nước mặn dưới biển, cộng đồng sống nhờ hóa học, miệng phun không cần ánh sáng mặt trời, tế bào sâu trong trầm tích và những dấu vết DNA chưa có tên. Đại dương không phải khoảng trống trên bản đồ, nó là một hệ thống sống, địa chất và hóa học khổng lồ, phần lớn diễn ra ngoài tầm quan sát trực tiếp. Trong tương lai, robot cảm biến và phân tích DNA sẽ mở rộng đáng kể vùng đại dương chúng ta có thể hiểu, nhưng mỗi câu trả lời có thể lại mở ra một tầng câu hỏi khác. Một loài mới mở câu hỏi về nguồn gốc, một miệng phun mới mở câu hỏi về hóa học dưới lớp vỏ, một giới hạn mới của sự sống lại khiến chúng ta nghĩ tới những thế giới khác. Vì thế, điều bí ẩn nhất có lẽ không phải một đáp án duy nhất đang bị đại dương che giấu, mà là nó chứa quá nhiều câu hỏi để một thế hệ có thể hỏi hết. Ở đâu đó ngoài bờ biển, nước vẫn di chuyển trong bóng tối, trên những núi ngầm chưa được quan sát kỹ, sinh vật vẫn sống. Sâu trong trầm tích, những tế bào nhỏ bé vẫn duy trì nhịp sống rất chậm, chúng không cần được con người biết đến để tiếp tục tồn tại. Và có lẽ đó là suy nghĩ đáng giữ lại khi hành trình này khép lại. Chúng ta sống trên một hành tinh đã được chụp từ không gian và có những bản đồ nằm gọn trong một chiếc điện thoại. Nhưng dưới những đường bờ biển quen thuộc vẫn là một thế giới mà hiểu biết của chúng ta chỉ mới chạm vào từng phần. Có lẽ một ngày nào đó, nhiều bí ẩn hôm nay sẽ có câu trả lời. Và khi ngày ấy đến, những câu trả lời ấy có thể chỉ cho chúng ta thấy rằng còn một lớp sâu hơn đang chờ phía dưới. Còn bây giờ, những câu hỏi ấy có thể ở lại trong bóng tối thêm một đêm nữa. Không cần phải giải quyết tất cả ngay lúc này. Ngoài kia, mặt biển vẫn chuyển động dưới bầu trời đêm. Những con sóng đi qua những vùng nước chúng ta chưa từng nhìn thấy tận đáy, còn thế giới bên dưới vẫn tiếp tục theo nhịp riêng. Những nơi chưa khảo sát, sinh vật chưa có tên và câu hỏi chưa có lời giải vẫn ở đó. Chúng ta có thể quay lại với chúng vào một đêm khác. Còn lúc này hãy để đại dương tiếp tục giữ những bí mật của mình trong sự yên lặng.